Theo như tiêu đề, video này sẽ cho chúng ta biết cách để có được một hệ thống ERP tuyệt vời. Mình dùng chữ great ở đây để nói đến một hệ thống mà có thể giúp chúng ta đạt được tất cả 7 cái benefit mà mình nói đến trong cái video ở trên đây. Vì không phải cứ bỏ thật nhiều tiền và công sức vào là chúng ta sẽ có được một hệ thống ERP tuyệt vời. Chúng ta cần phải triển khai và sử dụng nó đúng cách nữa. Vậy tại sao hình minh họa ở đây lại là cách chế tác một viên kim cương? Thì cái đó các bạn hãy xem phần tiếp theo trong video này nha. Còn nói về cách mà chúng ta có thể đạt được một hệ thống ERP tuyệt vời, ở đây qua kinh nghiệm cá nhân của mình đã vẽ ra một cái sơ đồ đơn giản như thế này. Bây giờ chúng ta hãy đi vào từng bước một nha. Trước hết chúng ta sẽ cần một quyết định, và quyết định này phải đến từ ban điều hành công ty. Nó không thể đến từ chỉ một người đứng đầu hay là một người trong ban điều hành. Tại vì cái dự án triển khai một hệ thống ERP cần sự quyết tâm và đồng lòng của toàn ban lãnh đạo. Nếu mà không có được điều này thì chúng ta sẽ không có được cái năng lượng cần thiết để mà dự án có thể được triển khai suôn sẻ. Ngoài ra, dự án triển khai ERP cũng rất tốn kém và sẽ ảnh hưởng đến hoạt động của toàn công ty. Nên chúng ta cũng cần có cái quyết định này từ ban lãnh đạo vì họ là người quyết định được cái ngân sách cho dự án. Tiếp theo, sau khi có được cái quyết định mấu chốt này, thường là ban quản trị sẽ bắt đầu xây dựng một cái đội dự án. Thì đối với những công ty mà chưa bao giờ triển khai một hệ thống ERP sẽ rất là khó cho họ biết là trong cái đội dự án này họ sẽ cần những ai ha. Đối với những dự án rất là lớn luôn thì chúng ta sẽ cần đầu tiên có một project manager, một quản lý dự án. Thì người này bắt buộc phải có kinh nghiệm về quản lý dự án. Tiếp theo, nếu được thì chúng ta nên có thêm một functional consultant và một technical consultant. Functional consultant là những người như nữ đây, hiểu rất rõ về hệ thống tài chính và kế toán và cách một doanh nghiệp vận hành. Còn technical consultant là sẽ giúp chúng ta biết được là cái hệ thống nào nó phù hợp với cái công ty của chúng ta hơn về mặt kỹ thuật. Nhưng đối với những công ty nhỏ và lần đầu tiên mới thực hiện cái dự án kiểu này thì trước mắt chúng ta sẽ cần một project manager thôi. Thì sau đó từ từ project manager này sẽ tìm hiểu thêm thông tin và sẽ bắt đầu thêm người vào trong cái đội của mình. Tiếp theo, cái đội dự án này thường cũng là người đưa ra một cái ngân sách và các cái yêu cầu cho hệ thống, hoặc cũng có thể là ban điều hành sẽ là người đưa ra. Thì ở bước này, cái ngân sách và cái yêu cầu của chúng ta nó chỉ mới là ở dạng cấp cao thôi, nó không cần phải quá chi tiết. Tại vì cả ngân sách và yêu cầu sẽ có thay đổi ở những bước sau. Bước tiếp theo, thường thì chúng ta sẽ bắt đầu tìm kiếm những cái phần mềm phù hợp với lại cái ngân sách và cái yêu cầu của chúng ta. Thì ở đây chúng ta thường là sẽ tìm kiếm các cái đơn vị triển khai hệ thống ERP, chứ chúng ta không tìm kiếm cái hệ thống ERP không. Cái đơn vị triển khai này cũng sẽ giúp chúng ta mua được những cái bản quyền cần thiết để sử dụng hệ thống. Có được cái danh sách này rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu cái công việc là đánh giá các cái hệ thống này. Thì chúng ta sẽ đánh giá, cũng nó có công việc đánh giá nó cũng có nhiều bước. Thì chúng ta sẽ đánh giá bằng cách là đầu tiên chúng ta phải xem sơ qua khả năng giao diện của cái hệ thống, và thường là sẽ thông qua các cái buổi demo từ phía đơn vị triển khai. Sau đó nếu mà có thời gian thì mình rất là khuyên mọi người nên xin thử một cái demo system để dùng thử vài ngày luôn nha. Rất là nhiều công ty họ không có thời gian làm cái công việc là dùng thử này, họ chỉ xem demo thôi. Khi mà chúng ta chỉ xem demo được thực hiện bởi một chuyên gia về cái hệ thống đó thì mọi việc nó rất là suôn sẻ. Nhưng khi mà chúng ta thực sự dùng vào nó rồi, chúng ta dùng cái kiến thức của cái doanh nghiệp của chúng ta vào hệ thống thì chúng ta mới thấy là có những cái điểm nó không hợp lý mà nó sẽ không lòi ra được khi mà chúng ta chỉ xem demo do một người khác làm. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến cái bước thương lượng và lựa chọn. Thì thường sau khi cái bước mà đánh giá, chúng ta sẽ tìm ra 2 hoặc 3 giải pháp phù hợp và chúng ta bắt đầu thương lượng với cái giải pháp mà phù hợp nhất. Sau đó tùy vào kết quả của việc thương lượng này, chúng ta có thể hoặc là chúng ta phải thay đổi ngân sách, hoặc là chúng ta cũng phải bổ sung thêm nhân sự vào đội dự án của chúng ta.
Cũng có trường hợp là chúng ta thương lượng không được với cả một hay hai cái lựa chọn ban đầu mà chúng ta có, thì chúng ta lại phải quay ngược về cái bước tìm và đánh giá ở đây. Thì sau khi đi qua đi lại các cái bước này vài lần thì chúng ta sẽ tìm được một cái hệ thống ERP phù hợp nhất với cái ngân sách và cái yêu cầu của công ty. Sau đó chúng ta sẽ tiến đến cái giai đoạn gọi là triển khai. Thì bản thân cái giai đoạn triển khai là một quy trình rất là dài và rắc rối, thì mình sẽ đi sâu hơn vào cái quy trình này sau. Ở đây mình xin phép quay lại cái ngân sách ở trên đây. Thì chúng ta thấy là cái ngân sách này nó không chỉ có cái ngân sách cho cái bản quyền của phần mềm không, mà chúng ta nhớ là nó còn có cả ngân sách cho cái giai đoạn triển khai này đây. Tại vì nó chiếm là một phần rất là lớn trong cái giá trị của cái dự án của chúng ta. Ngoài ra chúng ta cũng phải có ngân sách cho cả cái đội dự án này nữa nha. Tại vì có thể là chúng ta phải thuê thêm nhân viên ngắn hạn để thực hiện cái dự án này. Rồi quay lại cái bước triển khai. Ở đây mình để là chúng ta sẽ triển khai giai đoạn 1 hoặc là MVP. MVP là Minimal Viable Product, có nghĩa là một cái sản phẩm gọn nhất có thể đáp ứng được nhu cầu cho doanh nghiệp của chúng ta. Thì trong một hệ thống ERP thường có rất là nhiều module, nhưng chỉ có một số module là quan trọng nhất đối với chúng ta. Thì thường á, chúng ta sẽ không có đủ thời gian để mà triển khai được tất cả các cái module mà chúng ta muốn dùng liền. Nên chúng ta thường là sẽ tách ra thành hai giai đoạn hay là hai bước. Như kiểu là giai đoạn 1 chúng ta sẽ triển khai những cái module mà quan trọng nhất đối với công ty. Sau đó chúng ta sẽ có một cái giai đoạn 2 để thêm thắt những cái module khác hay là những cái chức năng khác vào. Thì cái mặt lợi của cái việc mà tách cái dự án ra thành hai giai đoạn như vậy, nhất là về mặt thời gian, thứ hai là về mặt hiệu quả. Tại vì trong cái bước triển khai này sẽ có cái bước là đào tạo người dùng. Các bạn biết mà khi chúng ta sử dụng một hệ thống mới thì người dùng chỉ có thể tiếp thu được chừng đó kiến thức thôi, chúng ta không thể nhồi nhét quá nhiều vào cho họ. Làm như vậy nó sẽ không có hiệu quả. Họ cũng sẽ quên và họ sẽ mắc lỗi liền. Tiếp theo sau cái giai đoạn triển khai thì chúng ta sẽ có một cái giai đoạn gọi là Post Go Live Support, có nghĩa là một cái giai đoạn mà chúng ta sẽ phải hỗ trợ người dùng sau khi mà chúng ta bắt đầu sử dụng hệ thống mới. Đối với kinh nghiệm cá nhân của mình, trong nội bộ, cái bước support này nó quan trọng còn hơn cả cái bước implement này. Tại sao? Cái bước implement này công việc nhiều và nặng là chủ yếu do cái đơn vị triển khai phụ trách. Còn cái bước support ở đây mặc dù là cũng là do cái đơn vị triển khai support cho chúng ta, nhưng mà bây giờ cái phần việc chính là nằm trong nội bộ của chúng ta, là người dùng phải làm cái công việc thực tế và trực tiếp trên hệ thống, và thường là họ sẽ rất hay mắc lỗi trong cái giai đoạn này và họ cần được hỗ trợ ngay lập tức để hoàn thành công việc trong ngày. Tiếp theo, sau đó một thời gian chúng ta thấy người dùng đã ổn định rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu triển khai cái giai đoạn 2 của dự án, có nghĩa là thêm các cái module vào hoặc là những cái feature nhỏ hơn mà chúng ta chưa có triển khai trong giai đoạn 1. Thì thường là cái giai đoạn triển khai thứ hai này nó sẽ nhanh và dễ hơn là triển khai giai đoạn 1 này. Và sau đó chúng ta vẫn phải hỗ trợ, và sau đó còn thêm cái việc là maintain và update, có nghĩa là sau khi mà chúng ta sử dụng một thời gian thì bất cứ một cái hệ thống nào bắt đầu cũng sẽ có những cái thông tin nó dư thừa, nó bị sai sót, thì chúng ta phải có người vào dọn dẹp để đảm bảo cho hệ thống của chúng ta luôn ở cái tình trạng tốt nhất và vận hành nhanh nhất có thể. Update là khi mà nhà cung cấp ERP tung ra những cái bản sửa lỗi hay là những cái chức năng mới, thì chúng ta nên xem xét coi những cái chức năng này chúng ta có thể dùng được không. Nếu mà nó đã được bao gồm trong cái gói license của chúng ta rồi thì chúng ta nên tận dụng những cái chức năng này. Thì trong quá trình sử dụng, nếu mà chúng ta phát hiện ra có những cái điểm mà nó chưa hợp lý lắm thì chúng ta nên vẫn tiếp tục cải tiến nữa. Chứ không phải là cứ hệ thống được triển khai như thế nào thì chúng ta cứ dùng y hệt như vậy. Lúc nào trong một hệ thống nó cũng có rất là nhiều điểm để chúng ta có thể cải tiến. Thì sau khi mà chúng ta
triển khai hay là bắt đầu sử dụng những cái cải tiến hay là những cái thay đổi này thì nó cũng chưa hết, nó sẽ bắt đầu đi theo một cái vòng là chúng ta cứ phải triển khai một cái gì mới rồi chúng ta sẽ phải hỗ trợ người dùng trong cái quá trình sử dụng, những cái chức năng mới đó. Và cái vòng này thì nó sẽ cứ đi vòng vòng, vòng vòng. Thì một cái lỗi mà rất nhiều công ty mắc phải trong dự án của họ là họ chỉ dừng ở đến cái bước là post go live support này thôi, tại vì cái bước này là họ vẫn còn đơn vị triển khai hỗ trợ. Sau đó, lý do như là họ hết ngân sách hay là có thay đổi nhân sự trong dự án như thế nào đó mà họ quên mất là họ vẫn còn, cái giai đoạn 2 hay là còn những cái điều chỉnh mà họ phải làm ở cái giai đoạn tiếp theo, thì họ quên mất ba cái bước này. Hoặc là có những người đã nhớ đến được bước này nhưng mà họ quên mất là họ vẫn phải đi theo cái luồng ở trên đây. Chúng ta sẽ thấy là cái này nó được gọi là continuous improvement, sự cải tiến liên tục. Và đây là một khái niệm khá mới đối với nhiều công ty, là họ quên mất rằng khi mà họ đã có một cái quy trình hay là một hệ thống rồi thì họ vẫn phải luôn nghĩ đến cái việc là cải tiến cái hệ thống và cái quy trình của mình. Đó là điểm cuối của cái sơ đồ. Nhưng nếu mà các bạn đã từng làm qua một cái dự án lớn thì các bạn thấy là mình đang thiếu một cái công việc rất là quan trọng trong cái sơ đồ của mình. Có ai nghĩ ra là gì chưa? Đó chính là change management. Dịch ra tiếng Việt có nghĩa là quản lý hay quản trị sự thay đổi. Thì đối với bất kỳ một sự thay đổi lớn nào trong công ty, chúng ta đều phải làm cái công việc này. Thì cái công việc này nó gồm nhiều bước, thì bước đầu tiên là nó đã nằm ở trong cái bước mà chúng ta có quyết định triển khai một dự án rồi ha, nhưng mà không phải là quyết định như vậy là xong. Sau khi ra cái quyết định này thì ban điều hành cũng phải làm những cái công việc tiếp theo như là tuyên truyền. Đầu tiên là chúng ta phải nói cho mọi người biết là tại sao công ty cần có một cái hệ thống mới và lợi ích của cái hệ thống mới này là gì và ảnh hưởng của nó đến từng phòng ban hay là từng người dùng nó sẽ như thế nào để họ có thể tưởng tượng ra được và họ chuẩn bị tâm lý. Và sau đó tuyên truyền, về tiến độ dự án đến cho mọi người ở từng cái bước này để mọi người biết là, sắp tới là họ sẽ bị ảnh hưởng như thế nào, công việc của họ sẽ bị ảnh hưởng như thế nào và họ phải tham gia vào cái dự án như thế nào. Đặc biệt là ở cái khúc implementation này, bắt buộc là họ sẽ phải tham gia vào cái công việc mà được huấn luyện và sử dụng thử hệ thống mới ha. Luôn luôn sẽ có xuất hiện những cái yếu tố làm ảnh hưởng đến dự án như là người dùng không hợp tác, người dùng hoặc là người dùng có thể có cái sự chống đối lại cái dự án, hoặc là ngầm hoặc là cả ra mặt. Mình đã thấy tất cả các cái trường hợp này rồi. Thì thường cái team dự án cũng tham gia vào cái quá trình mà quản lý sự thay đổi này, có nghĩa là sẽ giúp người dùng vượt qua được cái tâm lý mà không thích thay đổi để mà thích nghi với cái hệ thống mới. Nhưng mà cái team dự án thì chỉ làm được đến một mức nào đó thôi. Cái công việc chính vẫn là phải từ cái ban quản trị ở trên đây. Khi mà họ thấy được những cái rắc rối này, xảy ra trong dự án thì họ phải can thiệp ngay và họ phải can thiệp đúng cách để làm sao cho người dùng có được một cái trạng thái tốt nhất để mà tiếp tục dự án. Có thể lúc thì chúng ta phải động viên, lúc thì chúng ta phải răn đe và có lúc thì chúng ta phải ra chỉ thị rõ ràng luôn. Thì ở đây mình không để cái change management này như là một bước trên cái sơ đồ của mình, tại vì cái công việc này là chúng ta phải làm ở tất cả mọi bước trên cái sơ đồ này. Nên mình chỉ để nó chung chung ở đây để cho chúng ta nhớ là chúng ta phải làm công việc này. Bây giờ hãy quay lại cái hình những viên kim cương mà mình để ở cái slide đầu tiên. Đây là 5 cái giai đoạn của một viên kim cương, từ thô cho đến hoàn chỉnh. Các bạn thử nghĩ xem khi chúng ta quyết định mua một hệ thống ERP về để sử dụng trong công ty của mình thì chúng ta sẽ mua nó ở dưới dạng nào ở trong đây? Rất là nhiều người sẽ nghĩ là chúng ta sẽ mua nó ở cái dạng Finish Diamond ở đây nè, là đã được mài dũa sáng bóng rồi. Nhưng thực ra không phải như vậy. Chúng ta mua nó ở cái dạng mới được cắt thô như thế này thôi, ở giai đoạn này thôi. Thì mình sẽ giải thích sơ qua. Ví dụ như khi mà cái hệ thống ERP này nó còn thuộc sở hữu của một, đơn vị cung cấp
thì nó chỉ là một dạng rough diamond đối với chúng ta thôi. Chúng ta mua về chúng ta sẽ không sử dụng nó được liền, tại vì nó không có phù hợp với công ty của chúng ta. Sau khi mà chúng ta tiếp cận và tìm hiểu các cái đơn vị triển khai rồi á, thì họ mới đưa ra những cái gói giải pháp sơ bộ cho chúng ta, là họ tháo bớt những cái module mà chức năng mà chúng ta không cần thiết đi ha, để tính được ra cái hệ thống mà nó hiệu quả nhất và nó phù hợp với ngân sách của chúng ta nhất. Sau đó khi mà chúng ta quyết định triển khai, ký hợp đồng triển khai, thì họ sẽ đưa cho chúng ta một cái hệ thống nó ở cái dạng là được, cắt thô như thế này thôi. Sau đó ở cái bước mà chúng ta triển khai dự án thì cái hệ thống nó mới được cắt tỉa và mài giũa thêm. Sau khi triển khai nó cũng sẽ chưa được thành finish diamond đâu nha, chúng ta còn phải có cái bước là chúng ta phải triển khai được cái giai đoạn 2 hay là triển khai được những cái feature còn thiếu ở trong cái giai đoạn 1 mà chúng ta chưa có triển khai, thì nó mới ra được cái viên diamond cuối cùng mà lấp lánh như vậy. Bây giờ nếu mà phải để những cái viên kim cương này vào cái sơ đồ của mình thì nó sẽ như thế này. Đây là cái bước mà chúng ta quyết định mua một hệ thống ERP. Sau khi chúng ta triển khai thì cái viên diamond của chúng ta nó đã được cắt và mài giũa thêm như thế này. Và cuối cùng, sau một triển khai những cái module còn thiếu và những cái cải tiến, thì chúng ta sẽ có được một viên diamond hoàn chỉnh. Nhưng mà các bạn thấy là mình vẫn không để nó ở phía cuối của cái sơ đồ của mình là tại sao? Không phải là chúng ta có thể đeo được một viên kim cương mà nó sẽ sáng bóng hoài, sau một thời gian nó sẽ bị dơ, chúng ta phải đánh bóng, phải lau chùi để nó về được cái trạng thái sáng bóng ban đầu. Thì đó là lý do tại sao mà cái công việc này để chúng ta vẫn phải tiếp tục làm trong nội bộ. Thì để đảm bảo cho cái hệ thống của chúng ta nó luôn ở trạng thái tốt nhất. Hy vọng với cái sơ đồ này các bạn đã hiểu hơn về quá trình để đạt được một hệ thống ERP tốt nhất. Hãy nhớ like, subscribe và chia sẻ nếu thấy những thông tin này bổ ích. Ngoài ra, các bạn cũng có thể liên lạc mình để yêu cầu chủ đề cho những video tiếp theo nha. Xin chào.